đôi lúc em tránh ánh mắt của anh, vì dường như lúc nào em cũng muốn thấu lòng anh. Không thể ngắt lời, càng không thể để giọt lệ nào được rơi, nên anh lùi bước về sau để thấy em rõ hơn, để có thể ngắm em từ xa. Oh,